đó nghề này là của ông ngoại để lại. Thì cái sợi hủ tiếu này nó xuất phát ra là thật sự là cái cách làm giống như mì. Cái duyên thì không có duyên gì hết. Lúc mà theo anh biết lớn lên biết là ông ngoại nghĩ rồi mẹ làm thôi. 3 giờ sáng, hiện tại là mình đang trên đường từ Sài Gòn về Bến Tre. Nếu các bạn thấy mình quay vào thời điểm này chắc cũng biết mình đang quay series gì rồi đúng không? Ngày hôm nay thì tiếp tục với series một ngày một nghề. Ngày hôm nay mà mình tìm hiểu thì cũng liên quan đến tập trước. Thì nghề đó là gì thì các bạn hãy theo chân mình nha. Còn bây giờ thì đi thôi! Dạ em chào anh Tâm. Chào em. Dạ anh mới dậy hả anh? Mới vậy. Dạ. Giới thiệu với các bạn thì anh Tâm là người mà ngày hôm nay sẽ phụ trách hướng dẫn mình cách học nghề làm sợi hủ tiếu. Thì bây giờ chắc là cũng khoảng 4 giờ mấy sáng rồi. Bây giờ mình làm được chưa anh? Rồi ở dưới đang làm rồi. Dạ, chắc bây giờ anh dẫn em vào bên trong nha. Rồi. Anh làm nghề này được bao nhiêu năm mà anh? Nghề này là nghề gia truyền của thời từ ông ngoại anh lại. Dạ. Cũng 60-70 năm rồi. Dạ. Mà em thắc mắc nha, thành phần chính của sợi hủ tiếu hình như là gạo đúng không anh? Bột gạo, muối, này với mình trộn hồ từ bột gạo luôn. Trong đây trong đoạn đầu tiên đó là mình xay gạo ở trong đây nè. Dạ. Xay gạo để thành bột. Vậy là hồi đó là nhà mình là làm từ sợi hủ tiếu là cái thủ công. Và bây giờ em thấy có máy móc nhiều, giống như mình đang chuyển hóa thành nó dần công nghiệp đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Bây giờ đa số là máy không à. Dạ. Công nhân rồi cũng giảm ít lại hết rồi. Dạ. Hồi xưa thì làm thủ công là mình tráng bằng một cái gáo dừa, cái gáo mà của tông trái dừa á, rồi mình xỏ cái cây ngang, mình múc bột rồi mình tráng một cái bánh tròn vậy nè, xong cái mình để lên cái liếp, xong đem ra ngoài phơi ngoài nắng á, rồi đem khi mà nó khô dẻo vô á mình mới cắt đôi ra rồi cuốn tròn lại rồi dùng dao cắt sợi, chứ không có như những cái máy này. Cái máy thì này là nó cắt bằng máy ra sợi, còn hồi đó thì mình cắt thủ công bằng dao bằng tay thôi. Ủa vậy là bình thường mình làm là 24/24 hả anh? Không, giờ đó là mình làm có mỗi công đoạn nó làm khoảng chừng thời gian khác nhau hết nè. Dạ. Công đoạn này hiện tại của mình đang tham quan là công đoạn gì anh? Công đoạn này là đầu tiên là mình ngâm gạo. Ngâm gạo rồi mình vo gạo rồi xay gạo thành bột. Tức là mình có phần bột đó rồi bắt đầu từ phần bột đó mình mới chế biến thành sợi hủ tiếu anh? Đúng rồi. Dạ. Cái máy gạo mình bỏ vô đây nè, thấy không? Dạ. Bỏ vào đây mình cho nước vô, mình xay thành cái bột nó sẽ chảy xuống đây rồi là mình bơm lên mấy cái bồn này nè. Bơm lên mấy cái bồn. Cỡ 6 năm về trước là cỡ 2013, đầu năm 2013 thì mình mới chuyển đổi cái công nghiệp kêu bằng sấy trong nhà luôn, không còn phơi nữa. Thì cái công nghệ đó thì lúc đó là 2013 làm nó lúc tại vì mùa mưa của mình thất thường quá đi nên mình khi mà làm phơi á, làm số lượng nhiều không có được, nó rất là cực, nên mới tìm hiểu được cái công nghệ đó, công nghệ sấy trong nhà thì mình chủ động hơn. Đó, cái bột mình cho xuống trên đó nó xuống đây. Dạ. Nó đang nấu, nó chảy từ từ xuống, nhìn giống như là em nhìn giống như keo hả? Nó trắng. Cái bột của mình. Dạ. Dạ, trắng bóc luôn, giống như keo sữa. Xong rồi sẽ trên đây nó là nhiệt độ đây là bao nhiêu độ C anh? Em thấy khói ra quá trời luôn. Cái này là khoảng 106 độ C. 106 độ C. Tức là mình làm là phải có quy trình và đúng độ C phù hợp. Với cái kinh nghiệm của người thợ nữa. Em thấy là bắt đầu bột nó chảy từ đây,
Bắt đầu nó truyền lên đây đúng không anh? Đúng rồi. Rồi truyền lên đây thì nó ra được cái gì? Phần này em thấy trước mặt của mình là khói nhiều nhất nè. Đúng rồi, cái đầu của cái băng hấp. Rồi chắc Đó. này chắc nóng lắm. Đó, hấp cái bánh ra chín nè. Trời ơi, nhìn cái này em thấy là giống như là cái gì ta, bánh tráng, bánh ướt rồi á. Nó mỏng thiệt là mỏng mỏng như tờ giấy à. Đúng rồi. Bạn coi, mỏng y như tờ giấy luôn. Lúc anh còn làm ở Sài Gòn á, thì có một cơ duyên á, là ở trong cái khu phòng trọ của anh á, rồi lúc anh là sinh viên á thì có quen, có chơi chung với một bạn là bên ngành cơ khí, thì nó cũng chơi thân lắm. Rồi á, thì tình cờ mới tới cái xưởng cơ khí của cái anh của người bạn đó, thì mấy anh của người bạn đó là làm chuyên về làm bên nồi hơi, mà nồi hơi nước bảo hòa cho bên Campuchia. Thì ảnh mới biết được về cái công nghệ sấy này của Thái Lan, thì ảnh mới nói sơ khai thôi. Rồi cái anh mới về anh bàn với gia đình, anh hỏi thì gia đình chấp nhận cho anh đi qua bển tìm hiểu. Thì một mình nào giờ mình cũng không có qua bển, cũng sợ lắm. Rồi qua bển mình tìm hiểu thì mình thấy cái công nghệ này khá hay hơn rất nhiều so với 3-4 năm về trước mình đi tìm hiểu trong nước. Thì mình thấy cái công nghệ này hay nên mình mới nhờ một cái đơn vị mà làm chuyên về cơ khí mà sấy băng tải này nọ đó, qua bên Campuchia mà khảo sát và họ tìm hiểu và họ về họ chấp nhận ký hợp đồng thi công cho mình. Thì từ đó thì anh mới mày mò về cái công nghệ này. Nói chung bước đầu vô cũng vất vả, cũng chưa làm được. Rồi tới một cái thời gian khoảng chừng dài 2-3 tháng sau á, coi như là nó cũng hư đồ dữ lắm, mình chưa có nhuần nhuyễn á. Rồi 2-3 tháng sau á, thì mình mới điều chỉnh lại cái bột để cho nó thích hợp với cái công nghệ sấy băng chuyền này. Thì tầm giữa năm 2013 là anh thành công về cái công nghệ này luôn. Đi vô mấy cái này em thấy hơi nóng, nó bốc ra. Cái thùng sấy phải nóng chứ. Rồi nóng lắm luôn á. Thôi đây là nếu mà mình gờ tay có thể phỏng á. Dạ. Nó đang sấy ở trong đây đúng không anh? Đúng rồi, nó sấy lên đó, nó chuẩn bị nó chạy hết xong nó ra đây. Nó chạy hết tất cả các băng tải ở tổng á. Dạ. Đúng không? Đó, rồi nó chạy ra đây. Thường thì quy trình sấy này mất bao lâu anh? Em thấy hình như nó đi rất là nhiều vòng luôn á. Sấy là nó nằm ở trong cái thùng sấy là khoảng 25 phút. 25 phút. Khi mà sấy xong cái phần này thì ra đây nó cắt hả anh? Ra đây nè, nó qua cái máy này là nó cắt thành tấm. Đó, nó có cái con dao nó chặt xuống vậy nè, thành tấm. Đó, một chút bánh nó ra, nó chạy qua cái ống lô này nè. Dạ. Nó chạy qua đây, mình cắt thành tấm vuông cỡ 6 tấc x 8 tấc. Hồi xưa làm liếp nó quá cực dữ lắm, ảnh hưởng trời mưa trời nắng á. Nó qua tới đời của tôi là từ tiếp quản tới giờ là nhiêu năm? Tiếp quản giờ 40 mấy năm rồi. 40 mấy năm rồi. Đã thấy nghề này nó cực quá, mới mình cũng muốn tiền lại cho con đó. Bây giờ đó là làm clip thì nó cực dữ lắm. Con cũng như là tối ngày ngoài trời không là mình coi mưa gió này kia đó. Ăn cơm mà bưng cái chén cơm ra ngoài trời ăn á, ăn giờ may. Con cũng như là phải dự báo là biết phải chính xác, chứ còn ấy thì nó ướt hết. Các bạn ơi, hiện tại là mình đã thay bộ đồ. Thì bộ đồ của công nhân nhà máy này á, thì ngày hôm nay chắc là kế bên anh này sẽ hướng dẫn mình cách thao tác từng bước để làm ra sợi hủ tiếu. Thì quên, nãy giờ kế bên quên hỏi anh tên gì vậy? Anh tên Hậu. Tên Hậu. Anh Hậu, một tí nữa bây giờ mình cần phải làm công đoạn gì đầu tiên anh? Xả gạo xuống. Xả gạo. Bây giờ anh chỉ em làm luôn đi, em bắt tay vô làm trực tiếp luôn. Gạo anh đổ vô cối.
Mình đổ vô. Không còn cái nào chưa gà anh đổ vô. Trời má, nó nặng dã man đó. Không đùa đâu. Chắc nước ra hết. Để cho gáo nước xong là kinh đổ. Ủa sao anh múc sao nhiều vậy? Em múc có một lần nửa xô à. Sao múc được nhiều hay nha. Ok. Rồi, đổ vô đâu anh? Cối này. À, là từ gạo này là công đoạn đầu tiên nó xay từ gạo thành bột. Gà ăn bột xong rồi. À, mình thấy đây che rồi bắt đầu bột đồ này nọ. Nó được xay ra từ từ, mình cứ múc gạo mình bỏ vô. Múc gạo đổ vô thôi. Thì đây là cái phần mà công đoạn chính để biến từ gạo thành bột. Mỗi công đoạn thì sẽ có một người chịu trách nhiệm hướng dẫn làm. Hồi nãy có anh Hậu hướng dẫn mình cách xay bột rồi. Và bây giờ mình sẽ gặp anh này. Dạ em chào anh ạ. Dạ cho hỏi anh tên gì ạ? Hoàng. Tên Hoàng. Giờ anh Hoàng cho em hỏi á, là hồi nãy em học xay bột xong thì cái bước tiếp theo mà để em làm á, là bước gì anh? Tiếp theo đó mình là xay bột như trong cái bột đó, phải không? Bắt đầu mình rút cái bột mặt á để cho nó lắng xuống, rút cái bột mặt qua cái bột này. Dạ. Rồi mình mới bơm bột vô đây. Dạ. Em thấy có nước nó đang chảy vô. Chạy nó lên cái này đó, mình mới mở máy nữa. Khi mà thành phẩm nó ra thì nó ra cái phần chỗ này đúng không anh? Đúng rồi. Ra qua chỗ này. Ra được chỗ này thì đây là những cái phần bột đã được làm khô hả anh? Dạ, khô lại. Được làm khô rồi. Tức là từ cái máy này nó được dẫn trực tiếp qua cái chỗ này. Nãy giờ mình thắc mắc đó là mình có cần phải chế múc từng cái mình chế vô không? Nhưng mà mình coi cái đường ống này mình mới phát hiện là nó đang bơm trực tiếp từ cái bồn này nè qua bên phía vô bên trong này luôn. Ok, chờ nước dâng lên và cái này nó sẽ xay xử lý. Ồ, nó chạy rồi các bạn ơi. Hồi nãy là từ gạo xay thành bột, bây giờ bắt đầu từ bột nó xay lại thành cái bột đã được chắc nước. Các bạn ơi, mình thấy cái máy nó đang cắt bột nè. Hồi nãy là mới khởi động thôi, bắt đầu bây giờ nó cứng lại rồi. Cứng chắc luôn á. Nó hút thật là chắc luôn và nó sẽ cắt xuống. Bột nó sẽ rớt xuống ở chỗ này. Cái phần này là phần bột đã được ép ra nè. Cảm giác giống như là nó là bánh đúc vậy. Đúc ra từ khuôn. Bây giờ công đoạn tiếp theo của mình là làm gì anh? Công đoạn tiếp theo mình lấy này lên trên đơn thủ đó mình đánh dạ, bột. Đánh bột. Mình có cần bây giờ mình có cần bỏ máy này vô đây không anh? Bỏ vô. Rồi mình cho máy chạy bỏ vô. Cho máy chạy trước rồi mình mới bỏ vô. Rồi cho nó đánh đó đó, cho nó tan bột ra. Ok, vậy anh khởi động đây, có gì em bỏ vô phụ anh cho. Đánh bột vào đây cho nó chuyển xong rồi đó mình bỏ vô đây. Đó rồi bột mình chạy. Đánh nhuyễn này đánh phải trong vòng bao lâu anh? Giờ này di chuyển nè. Ý là bình thường mình từ lúc mình đổ bột vô tới lúc nó nhuyễn là bao lâu? Nửa tiếng. Nửa tiếng. Các bạn ơi, thật sự thì tới phần nấu bột này thì mình thấy là mọi thứ gần như đã được hoàn thành hết rồi. Bởi vì mọi thứ đã được công nghiệp hóa và làm được một cách tự động. Thì chỉ có một điều mà mình thắc mắc nhất là lý do tại sao anh Tâm lại nghĩ ra được cái mô hình tự động hóa như thế này. Thì chắc là mình sẽ tiếp tục gặp anh Tâm để tìm hiểu đằng sau những câu chuyện liên quan đến sợi hủ tiếu này các bạn nhé. Còn bây giờ theo chân mình nha. Cái giai đoạn mà để cho người tiêu dùng họ thích nghi với cái sản phẩm mà bên công nghiệp. Tại vì cái sản phẩm bên thủ công á, nó với công nghiệp nó có một chút chênh lệch. Không, nó bên công nghiệp á thì nó trắng, cái sản phẩm ra trắng sạch hơn, nó ở tông khép kín hết. Còn mà mình phơi ở ngoài trời á thì nó ảnh hưởng gió bụi này nọ, nó cái mức độ vệ sinh nó không bằng. Nhưng mà đổi lại là trắng quá thì người tiêu dùng họ lại không thích. Rồi họ không có thích ứng được cái bánh ban đầu vậy đó, nên cũng khó. Cái là cái thị trường mà lúc đó bắt đầu bị giảm xuống chút đỉnh. Với cái bánh sản phẩm của mình mà bên sấy á, bên công nghiệp á, thì nó cái hạn chế về cái độ dai so với cái thủ công.
nó 19-10 à, nó không đạt bằng cái thủ công lắm. Cái kỷ niệm vừa vui mà vừa cực, vừa vui mà cực lắm. Nhất là tới mùa mưa á, là mỗi lần mà trời mà chuyển mây thất mưa á, là cha con là tuôn ra sân hết. Sợ mưa dữ lắm. Là mưa một cái là bắt đầu là xúm nhau cha con ba mẹ ra, rồi anh chị em rồi tuôn ra đội vô chồng những cái clip bánh á, đội vô. Nhìn khi mà sóc dầm á, những cái dầm của clip nó sóc vô tay chảy máu luôn á. Rồi bà vui lúc mà đứng đợi mây á, ba la hả cục mây này mưa thì đội vô, còn không mưa thì thôi. Rồi có lúc ba coi mây sai cũng ướt nhẹp hết trơn. Tôi 10, ổng địch 10 địch. Còn hủ tiếu hồi xưa của ba má tôi là hủ tiếu Sở Bé. Rồi sau đó tôi với mới làm tiếp theo cái nghề của ba má tôi. Tôi là thứ 10 y tên địch, là hủ tiếu 10 địch. Tôi nghĩ là hết cái đời tôi là chắc nghỉ nghề này, nhưng mà nó về nó tiếp quản luôn á. Ngày do nó quyết định à, nó muốn phát triển thêm thì nó phát triển. Đó là sức nó. Tôi với giờ cả như nghỉ rồi, nghỉ hưu rồi, giao hết cho Tâm luôn. Các bạn ơi, vậy là ngày hôm nay mình đã hoàn thành xong việc tìm hiểu về nghề làm gác sợi hủ tiếu. Thật ra thì ban đầu mình tưởng là làm sợi hủ tiếu rất là đơn giản, chỉ cần bỏ gạo vô thì nó sẽ thành sợi hủ tiếu. Nhưng mà sau khi tìm hiểu xong á, thì mình thấy là nó không hề đơn giản như mình nghĩ. Nào là phải có quy trình đồ này nọ, rất là phức tạp luôn. Và trong tương lai nếu các bạn muốn Chuối trải nghiệm nhiều công việc gì đó độc lạ gì tiếp theo, hãy nhớ comment bên dưới cho mình biết nha. Còn bây giờ thì chắc là mình sẽ tiếp tục hành trình khám phá của mình thôi.